rood. En, rood. En dan groen, groen, oranje, rood. Rood. Bên Đức là đỏ, đèn giao thông bên Đức khác với bên Hà Lan. Bên Đức là đỏ và cam và xanh. Còn bên Hà Lan sẽ là đỏ, xanh và cam. Khác nhau ở vị trí. Đó, mình đi. Dạ.